tới. Tao bắt là tao đuổi đi luôn chứ bộ hả? Tưởng là mình là ngon lắm vậy đó. Ở đây không có ai bằng mình hết đó. Nhìn qua đây coi. Nhìn qua mày, nhìn qua đây coi coi. Tôi quýnh cho mà gãy mấy cái răng đó, tôi đuổi ra ngoài đường luôn. Ba mẹ tôi đuổi hết luôn. Chứ, tưởng mình ngon lắm hả? Phá trời giặc. Nói có biết nghe đâu. Nói là như gì không biết nghe đâu. Quá như là giặc vậy. Hôm bữa tôi quýnh rồi tôi đuổi ra ngoài đường luôn. Đuổi ra ngoài đường luôn, đi ăn xin luôn. Nói là có biết nghe đâu.